Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Pogo của mình. Trong video ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League tại khuôn khổ giải Ultra League Open 2500 CB với một MVP team mới. Thật ra nói mới cũng tương đối là cũ một tí, bởi vì mình chỉ thay một meta trong team thành một Pokemon mới mà thôi, đó chính là Shadow Drifblim. Với một team gồm có Gustlord, ở backline sẽ gồm có Drifblim ở vị trí Hay Swap và Ferroligate Shadow ở vị trí Closer. Mình cho rằng team này sẽ thi đấu cực kỳ hiệu quả ở các rank mà các bạn vừa mới mở Elo cho đến 2500, là từ rank A đến Veteran đấy các bạn ạ. Cụ thể thì Gustlord sẽ tương đối yếu với những Pokemon hệ Fighting, hệ Tiên, hệ Băng. Do đó chúng ta sẽ có Drifblim có thể thi đấu tốt với những Pokemon mang hệ Tiên hoặc là hệ băng, xin lỗi các bạn, hệ Tiên hoặc là hệ giác đấu, và Ferroligate sẽ chống lại các Pokemon hệ băng, thậm chí là các Pokemon hệ Tiên cũng tương đối là ổn. Một tí về tem này nữa, đó chính là Drifblim của chúng ta có thay vì đi đòn Ice Wing thường lệ, mình sẽ chọn đi đòn Mystical Fire để có thể chống lại Registeel, một Pokemon tương đối là phổ biến ở giải Ultra League Open. Tuy nhiên trong video lần này thì Registeel cũng không xuất hiện quá nhiều, mà thay vào đó sẽ là những Pokemon hệ Fighting hoặc là hệ Dark. Cụ thể các trận đánh Go Battle League của mình trong video ngày hôm nay có những điểm gì đặc biệt, có những gì hấp dẫn, mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Shiny Gustlord đối đầu với Shadow Nidoqueen. Nidoqueen cũng là một meta cũ đã out meta từ lâu và bây giờ đã được comeback lại. Từ khi giải Ultra League quay trở lại thì xuất hiện rất nhiều Pokemon hệ Tiên như là Clefable hay thậm chí là Weezing, thì Nidoqueen sẽ có rất nhiều đất diễn. Cùng theo đó là những Pokemon như là Machamp hoặc là Pangoro, những Pokemon mang hệ Fighting. Đối phương đã swap sang Cresselia và mình đã siêu chính xác đòn tấn công đầu tiên của đối phương. Tiếp tục là một đòn crunch thứ hai, và đòn này đã lấy được siêu từ Cresselia. Mình quyết định đao siêu cuối cùng để có thể chặn được đòn Moonblast thứ hai đến từ Cresselia. Và trong tình huống này mình hoàn toàn có thể cố gắng để có thể farm down được Crest. Và đó chỉ là một đòn Rush Knot, và Gustlord của mình ăn có rất nhiều năng lượng. Với việc Nidoqueen cũng gần sạc được một đòn Up Power thì mình phải thả hai chặt mua liên tiếp ngay lập tức mà không quan tâm đến Ally. Hai đòn Crunch liên tiếp chắc chắn sẽ KO được Nidoqueen, và đòn Crunch thứ hai đã lấy được shield của đối thủ. Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho một trong hai Pokemon còn lại của mình xuất trận và farm down Nidoqueen nếu như đối phương không swap sang Pokemon thứ ba. Mình quyết định tung ra Drifblim, và ở backline đối phương chỉ đó có một Ferrothorn. Đây là một tình huống mà các bạn sẽ thấy Mystical Fire sẽ có lợi thế hơn như thế nào so với Icy Wing. Mystical Fire đi trúng đích và đã đưa Ferrothorn vào trong high rank mà chúng ta có thể hoàn toàn farm down Pokemon này. Nidoqueen bắt buộc phải đầu hàng thôi. Chuyển sang trận đấu thứ hai, chúng ta có Ampharos đi League, một league cũng tương đối là dễ chịu, và đối phương lại một lần nữa ngay lập tức swap sang Cresselia. Lần này mình đã quyết định swap sang Drifblim để có thể catch được đòn shock move đến từ Crest, và đó chính là đòn Moonblast. Và không may cho mình đó là Moonblast đã có thể giảm được sức tấn công của Drifblim đi một bậc. Mình quyết định không siêu đòn thứ hai, và đó chỉ là Rush Knot siêu bay. Very good call đến từ phía mình. Và mình phản công lại với một đòn Shadow Ball chắc chắn sẽ KO, bởi vì đây là Shadow Drifblim. Vâng, Shadow Ball rất dễ dàng KO được Crest, và khi mà Ampharos quay trở lại mình vẫn kịp thời sạc được thêm một đòn Shadow Ball nữa. Và Drifblim đã hoàn thành quá xuất sắc nhiệm vụ của mình khi đưa Ampharos vào high rank mà chúng ta hoàn toàn có thể hạ gục được Pokemon này. Pokemon còn lại của đối phương vừa được swap vào đó chính là Scaladus, và đây là một miếng mồi ngon cho Ferroligate. Ở Ultra League thì Ferroligate hoàn toàn có thể tranh được một đòn Shadow Ball rất nhẹ nhàng. Ferroligate phản công lại với đòn Hydro Cannon và đã lấy được siêu đầu tiên từ phía Scaladus. Mình quyết định thả đòn Hydro Cannon ngay lập tức, bởi vì mình vẫn đang up 2 shield so với đối phương, cho nên việc quan tâm đến alignment cũng không quá là quan trọng.
Và với hai đòn Hydro Cannon đã dễ dàng lấy được cả hai shield từ phía đối phương. Mình quyết định CMB đối phương ở đòn chọc mua đầu tiên, và đó là đòn Disarming Void mình đã siêu cực kỳ chính xác. Đòn Dragon Claws đến từ phía Gaslo dễ dàng hạ gục được Skeladus, và khi Ampharos quay trở lại thì một đòn Crunch là dễ dàng hạ gục được Pokemon này, để về cho mình chiến thắng thứ hai liên tiếp trong set đấu. Game đấu thứ ba chúng ta có một Wood League, đó chính là Talonflame, và ngay lập tức đối phương đã swap sang Licky. Có rất nhiều Licky trong giải Ultra League lần này, và đa phần bộ môn của Licky mình cho rằng sẽ là Body Slam, sẽ là một môn cố định. Hai move còn lại hoặc là Earthquake hoặc là Shadow Ball, và có vẻ như lần này đối phương đã đi đòn Shadow Ball, do đó đối phương đã tấn công mình bằng các đòn Body Slam. Mình không hiểu lý do vì sao mà Gaslo lại bị deny một fast move tương đối là khó hiểu, và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Licky có thể giành được Squid nếu như mình không thận trọng. Đó chính là Body Slam, và mình ngay lập tức swap sang Drifblim để dụ cho đối phương swap Talonflame quay trở lại. Mình thực hiện ngay một đòn Shadow Ball đến từ phía Drifblim sẽ dễ dàng KO được Talonflame nếu như Pokemon này không shield. Và lần này mình đã lựa chọn shield cho Drifblim, và sau đó phản công lại với đòn Mystical Fire. Mystical Fire có lẽ sẽ không KO được Drifblim, sẽ không KO được Talonflame, nhưng sẽ đưa Pokemon này vào trong Hellrain mà chúng ta hoàn toàn có thể KO. Mình đã swap ngược lại Gustlaw để catch đòn chặt move, và đó một lần nữa lại là Flame Charge đến từ Talon. Tuy nhiên ở backline của đối phương có Virizion. Mình đã quyết định siêu đòn Body Slam, và với việc Licky còn quá HP thì đòn Astonic vẫn đủ để KO Pokemon này, và Virizion quay lại đã bị trúng một đòn Shadow Ball đưa Pokemon này vào Hell Range, mà mình cho rằng một đòn Hydro Cannon sẽ đủ để KO. Đòn Leaf Play từ phía Virizion là rất mạnh, và mình đã thắng được CMB đối phương ở đòn chặt move thứ hai. Hydro Cannon đến từ Ferroligate dễ dàng KO được Virizion. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutral League tương đối là cân bằng, đó chính là Licky League. Cũng có một số trường hợp trong giải đấu lần này mình đã gặp một số Licky đi mua Hyper Beam, và nếu như các bạn chủ quan mà không shield đòn Hyper Beam thì đó sẽ là một pha one shot tương đối là ấn tượng đến từ phía Licky, gần như là one shot Gustlaw các bạn ạ. Moonblast đến từ phía Clefable rất mạnh. Đây chỉ là đòn sweep, và mình không cần phải shield đòn này bởi vì Clefable cũng vẫn không thể KO được Drifblim. Tiếp tục phản công lại với một đòn Mystical Fire. Tuy nhiên Drifblim của mình đã nằm trong Hell Range, mà một đòn Rollout là có thể hạ gục được. Mình swap quay trở lại Gustlaw, và Gustlaw của mình chắc chắn sẽ bị tấn công rất nhiều bởi các đòn Body Slam. Ở backline của đối phương có thể sẽ còn có một Pokemon hệ tiên khác như là Weezing chẳng hạn. Không như vậy là backline của đối phương có một Pokemon bằng hệ giác đấu, và đó chính là Machamp. Machamp là một Pokemon được buff có vẻ như là quá đà trong mùa giải này. Với việc đòn Karate Chop có đến 9 năng lượng gain và trong đó có 5 raw damage, thì Machamp bây giờ có thể sạc cực kỳ nhanh và gần như là nhanh nhất ở giải Ultra League, chỉ sau Registeel và Greninja. Và với việc Ferroligate của mình còn quá HP thì mình không còn quá nhiều lựa chọn trong game đấu này. Đối phương đã chơi rất tốt khi catch được đến 2 đòn chặt move từ phía Gustlaw, và điều này chính là chìa khóa giúp cho đối phương giành được chiến thắng trong game đấu này. Khi mà Licky quay trở lại, 2 đòn Body Slam sẽ thừa sức để KO Gustlaw của mình. Đòn Body Slam từ Licky vẫn không thể hạ gục được
Nhưng đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định ấn The Charge. Có lẽ đối phương nghĩ rằng Feral của mình vẫn còn năng lượng, và điều này đã khiến đối phương phải trả giá một trận thua tương đối là khó hiểu. Virizion Delete tiếp tục, và lần này mình đã xây swap sang Triplem. Đối phương đã tung ra câu trả lời cho tình huống này, đó chính là Shadow Feral. Trong tình huống này mình đã quyết định không shield và chơi tắt tay với đòn Shadow Ball các bạn ạ. Có vẻ như trong tình huống này quyết định sáng suốt của mình sẽ là tung ra đòn Mystical Fire để có thể hạ được sức tấn công của Feral. Sau đó Guzzlord hoàn toàn có thể xung trận và farm down hoàn toàn Feral của đối phương. Các đòn Dragon Claws có thể đánh neutral lên trên Virizion, vì vậy năng lượng trên Guzzlord trong game đấu này cũng sẽ tương đối là đáng quý. Mình cũng không còn quá nhiều lựa chọn, bởi vì ở backline của đối phương vẫn còn đó một Drifblim rất mạnh. Drifblim là một Pokemon tương đối là mạnh ở giải Ultra League, bởi vì độ trâu của Pokemon này là cũng tương đối, và kèm theo đó Pokemon này có các đòn Astonic là đòn Staff Damage rất mạnh. Dẫu cho đòn Shadow Claw là đánh Super Fatty, tuy nhiên chúng ta có thể thấy rằng HP của Feral Shadow tụt nhanh hơn rất nhiều so với Drifblim. Mình quyết định swap sang Guzzlord và chơi tắt tay với việc tung ra combo các đòn Dragon Claws, nhưng có vẻ như trong giao đấu này mình cũng không còn quá nhiều cửa chơi, bởi vì Virizion của đối phương còn quá nhiều năng lượng và Virizion hoàn toàn có thể KO Guzzlord với đòn Sacrifice thứ hai. Game đấu tiếp theo chúng ta lại có một Halic khác, đó là một Pokemon hệ cỏ giác đấu Chestnut. Chestnut cũng là một Pokemon bị đánh giá thấp ở các giải Open League. Tuy nhiên thực lực của Pokemon này ở các giải đấu hiện tại là tương đối cao, bởi vì với sự xuất hiện của các Pokemon như là Guzzlord, kèm theo đó là Feral, hoặc là các Pokemon sử dụng hệ đất với các Fast Move là Muslat như là Golub, Gastrodon chẳng hạn, hay thậm chí là Hippodon, thì Chestnut sẽ có rất nhiều đất diễn. Trở lại với trận đấu thì đối phương đã sau khi tung ra đòn Super Power đã ngay lập tức swap sang Warren, và mình đã kịp thời swap sang Feral, và mình hoàn toàn có thể làm chủ được cuộc chơi, bởi vì Drifblim hoàn toàn có thể observe tất cả năng lượng từ phía Chestnut. Ở backline đối phương chỉ có một Ampharos, và nếu như Ampharos không đi đòn Focus Blast thì đây sẽ là một matchup cực kỳ dễ chịu cho Guzzlord. Vẫn là một Fast Move và sau đó là một đòn Short Move để đối phương không thể sneak được bất kỳ Fast Move nào. Mình quyết định shield, và đó chỉ là đòn Shell Blade đến từ phía Ampharos, và tiếp tục là một đòn Dragon Claws nữa đến từ phía Guzzlord. Dragon Claws đã lấy được shield cuối cùng của đối thủ. Chestnut quay trở lại, tuy nhiên điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì một đòn Super Power là không đủ để KO được Guzzlord, và Drifblim có thể xung trận hoàn toàn farm down được Chestnut. Một đòn Brutal Swing đến từ phía Ampharos là không đủ để KO được Drifblim, và một đòn Mystical Fire đến từ phía Shadow Drifblim là thừa sức KO được Ampharos trong tình huống này. Mystical Fire đến từ phía Shadow Drifblim dễ dàng KO được Ampharos, giúp mình nhận chiến thắng trong game đấu này. Game đấu tiếp theo, một lần nữa tiếp tục là một Halic, chúng ta có Machamp Delete. Mình ngay lập tức swap sang Feral, và trong tình huống này đối phương đã chọn ở lại với Machamp và tung ra đòn Short Move Cross Drop. Mình đã shield đòn Cross Drop này, và ngay lập tức đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Drapion. Drapion Non-Shadow trong giải đấu Ultra League này sẽ có một độ trâu tương đối là tốt, và nếu như Drapion của đối phương không phải là Shadow thì hoàn toàn có thể tank được đến 2-3 đòn Dragon Claws đến từ phía Guzzlord. Đối phương có một pha xử lý đi vào lòng đất khi quyết định tung đòn Hotel lên trên Feral, và điều này đã tạo điều kiện cho mình tung ra thêm một đòn Hydro Cannon để lấy được shield từ phía Drapion. Nhiệm vụ của Guzzlord đó là hoàn toàn farm down được Drapion từ phía đối phương, và sau đó tích trữ thật nhiều năng lượng để có thể chiến đấu với Machamp.
thì Pokemon này quay trở lại. Các sạc move của Drapion của đối phương chỉ là Aqua Tail và Crunch, do đó mình không cần phải siêu bất kỳ sạc move nào, họ hoàn toàn farm trao. Machamp quay trở lại và mình sẽ có được đến 2 sạc move Dragon Claws liên tiếp trước khi đối phương sạc được một đòn Cross Chop. Điều này chắc chắn sẽ lấy được một siêu từ phía Machamp. Và sau tình huống này có lẽ mình sẽ ngay lập tức swap sang Drifblim. Và ở backline của đối phương chỉ có một Drifblim và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Drifblim của mình endgame với việc tung ra một đòn Shadow Ball. Shadow Ball đến từ phía Shadow Drifblim dễ dàng KO Mirror và mình đã dễ dàng Arsonic farm ra được Machamp của đối phương. Sức mạnh đến từ fast move của Shadow Drifblim là rất khủng các bạn ạ. Một lần nữa chúng ta lại có Helix, đó chính là Virizion. Ngay lập tức mình đã swap sang Drifblim và đối phương đã có một câu trả lời tốt cho tình huống này, đó chính là Licky. Nếu như Licky của đối phương không đi đòn Shadow Ball thì trong game đấu này Drifblim vẫn còn có cơ hội để có thể giành được Switch cho mình. Và đúng như mình dự đoán, Licky của đối phương chỉ đi đòn Earthquake và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Drifblim của mình tung ra đến 2 đòn Mystical Fire liên tiếp. Đây là CMB với đòn có lẽ là đòn Body Slam. Mình có thể lựa chọn hoặc là Wing Switch hoặc là up được một shield so với đối phương và lose Switch. Và trong điều kiện này có lẽ mình sẽ chọn CMB đối phương ở đòn sạc move tiếp theo. Đòn Mystical Fire dễ dàng lấy được shield từ phía Licky. Và trong Hell Rank này của Drifblim thì mình đã quyết định chọn up một shield và lose Switch. Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho mình trong cuộc đối đầu với Virizion, bởi vì Ferrolegate của mình đã có được 2 claws nhẫn trước và sau đó là đâm up một shield. Virizion mặc dù rất trâu nhưng 2 đòn Hydro Cannon kèm theo các đòn damage từ Shadow Claws sẽ đủ để KO Pokemon này. Mình đã quyết định tung đòn Hydro Cannon và đối phương đã không shield, và đòn Hydro Cannon thứ hai liên tiếp có lẽ như sẽ lấy được shield đầu tiên từ phía đối thủ. Nếu như lấy được shield thì mình sẽ canh chuẩn thời gian để cast chặt move Leaf Blade lên trên Guslo, nhưng mình đã không thành công. Đối phương có lẽ sẽ phản công với đòn Sacred Sword và Guslo của mình kịp thời tung thêm một đòn Dragon Claws để hạ gục được Virizion từ phía đối phương. Ở backline đối phương có Drapion và Drapion đã win CMB Guslo của mình. Điều này nhưng đó chỉ là đòn Crunch và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Ferrolegate của mình endgame nếu như đối phương sẽ swap sai lầm. Và mình đã quyết định CMB đối phương ở đòn Crunch và đòn Hydro Cannon dễ dàng hạ gục được Drapion. Đối phương đã phải đầu hàng bởi vì Licky chỉ còn có HP. Một league khó tiếp theo đó là Machamp. Chúng ta có rất nhiều Helix trong ngày hôm nay các bạn ạ. Tuy nhiên đây cũng là một team tương đối tốt và đã giúp cho mình vượt qua được rất nhiều Helix. Ampharos của đối phương đã chủ quan mà không shield đòn Hydro Cannon đầu tiên, và nhiệm vụ của Ferrolegate trong tình huống này đó là shield và cố gắng giành được Switch. Mình hoàn toàn có thể giành được Switch từ tay đối phương nếu như đối phương để thủng một đòn Hydro Cannon. Và trong tình huống này, bởi vì CMB và mình đã thua CMB so với Ampharos nên mình đã không chọn Wing Switch. Mình quyết định tung ra Drifblim để observe năng lượng đến từ phía Ampharos. Đòn Brutal Swing gây ra rất nhiều damage lên trên Drifblim. Và ở backline đối phương nó còn đó một Drapion. Nếu như mà mình win leash trong tình huống đó và down cả hai shield, thật ra nếu mà mình down tất cả các shield thì Machamp vẫn có thể thắng được Drifblim nếu như Pokemon của đối phương đi Stone Edge. Và chưa kể ở backline đối phương vẫn còn đó một Drapion với các đòn Run và Slug Bomb cực kỳ mạnh. Rõ ràng trong game đấu này thì mình không có quá nhiều cửa chơi so với các Pokemon của đối phương. Đòn Cross Drop đến phía Machamp dễ dàng KO được Guslo, và nhiệm vụ của Drifblim là quá nan giải, đó là phải vừa observe năng lượng từ phía Machamp. Đúng như vậy, đối phương đi đòn Stone Edge và điều này đã KO được Drifblim của mình.
đáng tiếc. Game đấu tiếp theo chúng ta có một PC League, đó là Ampharos. Không có quá nhiều Ampharos đi đòn Focus Splash trong Ultra League lần này các bạn ạ. Đa phần các bộ move của Ampharos trong Ultra League lần này sẽ là Brutal Swing, Thunder Punch và Trailblaze. Các trainer sẽ chọn một trong 3 move đó thay vì Focus Splash hoặc là Zap Cannon. Đối phương swap sang Trebian và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho mình tung ra đến 2 đòn Dragon Claws liên tiếp để KO Trebian. Tuy nhiên, đối phương đã chọn shield để bảo vệ cho Trebian cùng thả và tung thêm một đòn Slug Bomb. Mình đã quyết định shield double shield cho Gustlord và giành Switch. Giành được lợi thế Switch. Nếu như Pokemon của đối phương không đi các chart move quá mạnh như là Focus Blast hoặc là Slug Bomb thì mình vẫn có cửa chơi trong game đấu này. Mình quyết định swap ngay lập tức sang Ferroigate và Sneak được thêm đến 2 đòn Shadow Claw. Điều này sẽ đưa Gengar của đối phương vào trong Hell Range mà một đòn Dragon Claws đến từ phía Gustlord đủ để sức để KO Pokemon này. Trailblaze đến từ phía Ampharos dễ dàng KO được Ferroigate, và khi Gengar quay trở lại có lẽ một đòn Shadow Burn là thừa sức để KO Shadow Drifblim. Như các bạn thấy trên Shadow, một đòn Shadow Burn duy nhất của Gengar đã đủ sức KO được Ampharos của mình. Tuy nhiên Gustlord vẫn còn đó năng lượng và một đòn Claws là đủ sức để KO được Gengar, giúp mình nhận chiến thắng trong game đấu cuối cùng trong video ngày hôm nay. Hy vọng rằng một team với Gustlord Elite ở backline gồm có Drifblim và Ferroigate, cả hai Pokemon đều là Shadow, sẽ là một lựa chọn tốt cho các bạn thi đấu ở các giải Ultra League trong những ngày sắp đến, và thậm chí là các giải Ultra League Open sau này khi giải đấu này quay trở lại. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ thích video này của mình. Nếu như các bạn thích, hãy để lại cho mình một like, một subscribe để giúp cho kênh Thunderstorm Pogo ngày càng phát triển hơn. Trong những ngày tiếp theo thì mình sẽ làm ra những video mới về giải Ultra League và các giải đấu sau đó, xoay quanh về các meta và các counter meta team. Hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ cho kênh của mình. Tạm biệt tất cả các bạn.